Kiều Loan kính chào quý thính giả thân mến đang theo dõi các chương trình phát thanh. Để tiếp nối, Kiều Loan mời quý vị nghe tiếng thời gian để cùng quay về với hương thời gian xưa đong đầy kỷ niệm qua lời thơ ý nhạc sau đây. Mong quý vị sẽ có những giờ phút thật êm đềm, thanh thản. Kính thưa quý vị, Tết Nguyên đán vừa mới qua, nhưng dư hương của những ngày đầu xuân dân tộc như vẫn còn phảng phất đó đây, lan tràn trên những cánh hoa còn khoe sắc nơi căn nhà ấm cúng cùng quý vị, hòa nhịp với mùa xuân của thiên nhiên đang bước tới. Trong không khí lành lạnh, dưới ánh nắng dịu dàng ngoài trời, những hàng cây dường như đã đâm chồi nảy lộc để đón xuân về. Sáng nay có một bông hoa nở, em tiếc mùa đông sắp đi xa, tuyết mỏng đang tan trên đỉnh núi, những con chim én xuống hiên nhà. Em đi trong gió khăn và áo, bay ngược câu thơ mỗi bước chân, làm sao trừ được thời gian nhỉ, làm sao mà từ chối mùa xuân. Thơ Trần Mộng Tú.
vị vừa thưởng thức hoa xuân qua tiếng hát Hà Thanh. Và chắc chắn mùa xuân đến không thể thiếu hoa. Sau đây, Tùng Nguyên và Kiều Loan mời quý vị đến với những loài hoa nở vào mùa xuân. Mà nói đến hoa nở vào mùa xuân thì không thể không nhắc đến mai đào, phải không thưa quý vị? Mà nói đến hoa là nói đến muôn màu muôn vẻ, và mỗi loài hoa, mỗi sắc hoa lại mang một ngôn ngữ riêng, đặc biệt ở miền Bắc, tượng trưng cho ngày Tết là hoa anh đào. Thưa quý vị, theo như lịch sử ghi lại, trên đất Việt vào dịp Tết Kỷ Dậu năm 1789, vua Quang Trung sau khi đại phá quân nhà Thanh xâm lược đã sai lính tìm một cây bích đào đẹp nhất Thăng Long Thành, đưa ngay về Phú Xuân tặng công chúa Ngọc Hân thay cho thiệp báo tin mừng chiến thắng. Sự kiện ấy, nhà thơ Chế Lan Viên cũng đã ghi nhận qua những câu thơ mang tựa đề Cành Đào Nguyễn Huệ. Hẳn nhớ Thăng Long, hẳn nhớ đào, mai vàng xứ Huế có khuây đâu, đào phi theo ngựa về cung nhé, nở cạnh đài gương sắc chiến bào. Và nhà thơ Phạm Thiên Thư trong bài thơ với những dòng lục bát lãng mạn, hoa đào tưởng bóng đào xưa, thuyền sang bến nọ dòng mờ khói vơi, hoa dương vàng nhạt sầu người, ta về uống nước sông khuây khỏa lòng. Với sắc và hương hoa đào như đã nhập vào hồn Nguyễn Đăng Minh khi nhà thơ viết một loạt bài đoạn thi, trong đó có những phần tay nâng niu đóa hoa đào, mùa xuân ập đến tràn vào tim ta, gió mừng khao khát lời hoa, gửi hương ngào ngạt mặn mà tình yêu. Môi em trứng chím nụ đào, hình như gió đã thơm vào má em, làm ong chết nghẹn thầm ghen, tìm đâu ngọn gió bắt đèn em ơi. Từ những dung cảm trước màu hoa đã lay động hồn nhạc sĩ Thanh Sơn trong nhạc khúc mà hầu như mọi người trong chúng ta không khỏi bồi hồi tiếc nuối miền đất yêu thương mỗi khi nghe lại lời ca trong tình khúc mùa xuân hoa đào đầy thiết tha trìu mến. Mời quý vị nghe tiếng hát Mai Thiên Vân. Xin gửi mấy lời theo gió xuân ngập trời.
Xuân về, miền Bắc tưng bừng với những cành hoa đào tươi thắm, thì miền Nam hân hoan trưng những cành mai rực rỡ đón xuân sang. Hoa mai đã từ lâu trở thành món trang trí không thể thiếu với người dân Việt trong những ngày Tết. Thông thường hoa có năm cánh, song cũng có loại nhiều cánh. Hoa mai cũng nhiều loại, nhiều màu, nên ta nghe có thơ gieo vần cho hoa. Mai đơn cánh mỏng, dáng thanh thanh, mai kép sung xuê, nở chật cành, mai trắng cao sang và dễ mến, mai vàng rực rỡ, lại tinh anh. Mai tươi phô sắc, đem vui tới, mai chúc mừng xuân, tặng mộng lành. Nhà thơ mang bút hiệu Yến Lan, nhưng lại viết nhiều về hoa mai. Nhà thơ cảm nhận sự mong manh của kiếp người qua cánh hoa mai. Trong những dòng thơ, nét nhớ cong theo bóng núi đồi, vương qua nhẹ nhẹ khỏi lòng tôi. Bao nhiêu cánh đẹp như mai nở, sao vội vàng qua một thoảng hơi. Ông cũng là người mang tâm tình hòa vào thiên nhiên, nên hoa mai đã trở thành bạn tri âm, tri kỷ. Nỗi niềm nhớ mai là người tân giao. Hình dáng và màu sắc của mai thì ai cũng nhận biết, nhưng hương mai thì theo nhà thơ Yến Lan chỉ có thi nhân. Ông khao khát tìm mai, sống với mai như tìm chính bản thể mình. Yêu hoa để chờ thềm nam trống, đêm mộng mai vàng đến chỗ bông. Hoa mai là chiếc cầu nối nhịp tình quê, qua thơ ta cảm nhận niềm khát khao của nhà thơ. Cầm chân bữa trước, em không ở, giờ biết làm sao cầm được hoa. Thưa quý vị, nói tới vẻ đẹp và tình yêu qua những loài hoa là thấy bàng bạc trong thi ca. Nhạc sĩ Anh Bằng trong nhạc khúc
Chuyện tình hoa mai đã gửi lòng mình trong lời ca đậm tình hương hoa trên quê hương một thời hoa lá ươm tình thế nhân. Nhà nàng ở gốc cây mai trắng, trên xóm mai vàng dưới đế kinh. Có một buổi chiều qua nơi ấy, tôi về dệt mãi mộng ba sinh. Mùa xuân hoa nở, tôi qua cửa, nàng đứng nhìn hoa rất lạnh lùng. Một chiều lặng lẽ, tôi dạo phố, qua xóm mai vàng dưới đế kinh. Ngỡ ngàng tiếng nàng ru đâu đó, tiếng ru à ơi buồn mông mênh. Cho đến một hôm giữa phố đông, chợt trông kìa có phải nàng không? Ôm mai trìu mến như hình bóng, không lẽ hoa mai đã lấy chồng? Nhà nàng ở gốc cây mai trắng, trên xóm mai vàng dưới đế kinh. Có một buổi chiều qua nơi ấy, tôi về dệt mãi mộng ba sinh. Tôi rót hồn tôi xuống mắt nàng, hồn tôi là ca một lời van. Tôi van nàng đây, van nàng đây, ai đã yêu đương trả vui vàng. Nàng có bao giờ thương nhớ tôi không? Tình tôi tựa tuyết giá mùa đông. Mùa xuân mai nở tôi qua cửa, nàng đứng nhìn hoa rất lạnh lùng. Một chiều lặng lẽ tôi dạo phố, qua xóm mai vàng dưới đế kinh. Ngỡ ngàng tiếng nàng ru đâu đó, tiếng ru à ơi buồn mong mênh. Cho đến một hôm giữa phố đông, chợt trong kia có phải nàng không? Ôm mai chiều mến như hình bóng, không lẽ hoa mai đã lấy chồng? Giữa phố đông,
chợt trong kia có phải nắng không? Ôm mai chiều mến như hình bóng. Không lẽ hoa mai đã lấy vừa thưởng thức nhạc khúc Chuyện tình hoa mai của nhạc sĩ Anh Bằng qua tiếng hát Đan Nguyên. Vâng thưa quý vị, nhạc là thế, trở lại với thơ và với Sài Gòn xưa, ta nghe người thơ Đỗ Hữu Tài kể chuyện lòng trong khúc tình thơ Mai Vàng để nhớ về những ngày cuộc sống êm đềm như vừa mới đâu đây. Nhớ ơi một sáng Sài Gòn, cô hàng ngày ấy có còn bán hoa. Xuân này hun hút trời xa, tôi còn chăm sóc cành hoa mai vàng. Dù xuân có đến ngỡ ngàng, nhưng tôi nhớ mãi cô hàng tên Mai. Những bông mai nơi phố phường đẹp muôn tình tự, còn nơi thôn dã hay suối đồi, mai với tình người như vẫn đắm say, nồng nàn không kém khi ta đi vào cõi thơ như Ngô Quý Trung trong Hoang Thôn. Một nhánh mai vàng bên khe suối, một dòng tươi mát chảy về xuôi. Những em thôn nữ ngồi mê mải, nghiêng rặng tơ hồng hứng trăng soi. Những ngày xa xứ sống lưu vong, hồn hoa như vẫn vấn vương hồn thi nhân trong những dòng thơ lưu lạc phương trời xa. Xuân đang về trên đời tôi lữ thứ, hay xuân về hồn viễn xứ điêu linh. Không hoa tươi, hoa héo, chẳng hoa tình, không bánh pháo, một mình nâng ly nhạt. Đêm giao thừa, thơ treo cội mai vàng, đợi chi kỷ, gieo vần thơ biệt xứ. Cố hương xa, rưng lòng người lữ thứ. Cội mai vàng, xuân cô lữ buồn thiêu, thơ Phan Cát Linh. Còn nhà thơ Đỗ Huy Nhiệm, trong bài mang tựa đề Hoa Tuổi, với những dòng như cùng chung một nỗi niềm. Vườn xuân nắng mới, mai đương đẹp, em lạnh lùng qua, chẳng đoái hoài. Em hỡi, vô chi hoa biết tuổi, đầm đìa châu lệ, hạt sương mai. Một chút lãng mạn trong hồn thơ, như để thi vị hóa tình người. Nhà thơ Thế Lữ, trong bài Giây Phút Chạnh Lòng, cũng đã mượn lời hoa cho tình buồn chia ly. Em đứng nương mình dưới gốc mai, viên cành sương động lệ hoa rơi. Cười nâng tà áo đưa lên gió, em bảo hoa kia khóc hộ người. Ta thấy xuân nồng thắm khắp nơi, bên đường rộn rã tiếng đua cười. Động lòng nhớ bạn xuân năm nọ, cùng ngắm xuân về trên khóm mai. Anh cho em mùa xuân qua tiếng hát Hồ Hoàng Yến. Anh cho em mùa xuân nụ hoa vàng mới nở, chiều đông nào nhung nhớ. Đường láo sao lá đầy, chân bước mòn hè phố, mắt buồn tin ngọn cây. Anh cho em mùa xuân nay tất cả lộc non vừa chảy lá. Lời thơ thương cõi đời, bầy chim mùa bạc nắng trong khói chiều trời. Đất mẹ đây có lúa, đông xa xanh mấy mùa, ngoài đê dịu căng gió, thoảng câu hò đôi lứa, trong xóm vang chuông chùa, trăng sáng soi lĩnh dừa, con sông dài mấy nhánh, cát trắng bờ quê xưa.
anh cho em mùa xuân trẻ nô đùa khắp trời niềm yêu đời phơi phới bàn tay thơm sữa ngọt dậy đất liền chim hót mái nhà xinh kề nhau anh cho em mùa xuân đường hoa vào phố nhỏ nhạc tràn hòa đầy đó tình yêu non nước này bài thơ còn xao xuyến dưới nắng vàng ban mai anh cho em mùa xuân nụ hoa vàng mới nở chiều đông nào nhung nhớ đường lao sao lá đầy chân bước mòn hè phố mắt buồn vì ngọn cây anh cho em mùa xuân nay tất cả lộc non vừa chảy ra lời thơ thương cõi đời bầy chim lùa bạt nắng trong khói chiều chờ vơi đất mẹ đầy cỏ lúa đồng xa xanh mấy mùa ngoài đế diều cắn gió hoàng công hò đôi lứa trong xóm vang chuông chùa trăng sáng soi liếp xưa con sông dài mấy nhánh cắn trắng bờ quê xưa anh cho em mùa xuân trẻ nô đùa khắp trời niềm yêu đời phơi phới bàn tay thơm sữa ngọt dậy đất liền chim hót mái nhà xinh kề nhau anh cho em mùa xuân đường hoa vào phố nhỏ nhạc tràn hòa đầy đó non nước này bài thơ còn xao xuyến dưới nắng vàng ban mai anh cho em mùa xuân nhạc thơ tràn buồn nỗi thưa quý vị vẫn những loài hoa trong mùa xuân xuất xứ từ Đông Nam Á Thái Lan Lào Việt Nam hoa lục vừng còn có tên gọi là chiếc khế hoặc lục mưng. Loại cây ưa ánh sáng, có tuổi thọ hàng trăm năm, thường trồng để lấy bóng mát. Lục vừng còn là loại cây lưu niệm vì là một trong bốn cây cảnh quý. Ngoài ra còn mang ý nghĩa là một trong ba cây vạn tuế, tiêu biểu cho thọ, lục vừng cho lộc, cây sung chỉ sự sung túc. Lục vừng là loài hoa có cánh như những sợi chỉ đỏ, tỏa tròn, xen lẫn những bông hoa kề bên. Sau khi trổ lá vàng thay lá mới, lục vừng nở đỏ rực, lung linh. Một chút ánh sáng nhẹ cũng đủ làm ánh lên màu hoa giữa những phiến đá xanh tươi. Các loài hoa khác, cây thường thay lá vào mùa thu, lục vừng lại thay lá vào mùa xuân. Lá đổi màu rất nhanh, chỉ sau vài ngày, lá vàng rực màu lãng mạn, thu hút nhiều nhiếp ảnh gia. Ở Hà Nội xưa và những nơi có trồng loài hoa này, hoa rơi rụng phủ đầy mặt hồ, trải thảm trên mặt đất quanh gốc cây. Lớp trẻ, sinh viên, học sinh thường bốc hoa xếp hình, xếp chữ, tỏ tình với nhau. Hoa nở khoảng 20 ngày vào dịp tháng 3, hoa âm thầm khoe sắc lúc hoàng hôn. Khi chiều xuống, hoa nở tỏa hương thơm nồng nàn, những dải hoa lung linh, soi bóng bên hồ, làm mê hoặc khách qua đường, nhất là giới trẻ. Theo nhà sưu tầm Đặng Văn Thành, thì Huế được bao bọc bởi rừng lộc vừng cổ thụ trên con đê làng với hàng ngàn cây lộc vừng xanh mướt dọc cánh đồng. Hẳn quý vị cũng biết, người đẹp hay hoa đẹp vẫn thường là nguồn cảm hứng trong thi ca và nói về hoa,
Lộc Vừng cũng không ngoại lệ, nên có nhà thơ đã viết: hoa lộc vừng rắc xuống khoảng sông này, thảm nhung đỏ trải dài dòng sông nhớ. Lộc vừng ơi, cháy khát khao như lửa, cho đôi lứa mình mơ ngày cưới trao duyên. Hoa lộc vừng rơi rụng để lộc biết trinh nguyên. Lộc vừng hiện hiện trên đời, tình yêu đôi lứa sáng ngời thủy chung. Và thưa quý vị, vào một mùa xuân, chàng công tử đất Bắc, nhạc sĩ Đoàn Chuẩn từ Linh đã trải lòng gửi giai nhân qua những lời ca trong tình khúc Gửi Người Em Gái. Cành hoa tím tím xinh xinh báo xuân nồng, lượm đào phong kín cánh mong manh tấm hoa lòng. Mời quý vị thưởng thức tiếng hát Tuấn Ngọc. Cành hoa tím tím bé xinh xinh bao xuân nồng, lượn đào phong kín cách mong manh tấm hoa lòng. Hà Nội chờ đón Tết vắng bóng người đi, liễu dù mà chi đêm tân xuân gương sao long lanh, hoa mai rơi dù nhau nơi phương xa, đường phố vắng bóng đèn, chạnh lòng tôi nhớ tới người em. Tôi có người em gái, tôi chớm dâng hương, mắt nồng dồn ý yêu thương, đôi mắt em nói nhiều tha thiết như dáng kiều, ôi tình yêu. Nhưng một sớm mùa thu giữa chân trời xanh ngát, nàng đi gót hải xanh, nàng đi cho dạ sao đành, đường quen lối cũ ân tình nghĩa xưa. Nàng đi cho dạ sao đành, đường quen lối cũ ân tình nghĩa xưa. Rồi từ ngày ấy nước sông ngăn cách đôi lòng, thuyền tình vỡ lỡ bên cô đơn không ai ngờ. Tình nghèo xa cách mãi em tôi đành ôm, mỗi sầu mà đi.
em tôi đi, màu xóm lên đôi môi, khăn san bay là lưỡi trên hai vai, nhìn xác pháo bên thềm, rồi lòng tôi nhớ tới người em, rồi lòng tôi nhớ tới. Có biết bao mùa xuân của đất trời, bao nhiêu ngày xuân nơi lòng người, ý xuân vời vợi muôn nơi. Người ta nói, có bao nhiêu hạt bụi mưa bay, có bao nhiêu giọt nắng vàng lung linh, bao nhiêu lời chim hót, bao nhiêu những cánh hoa, sắc hoa, đua nở trong thế gian, thì có ngần ấy ý xuân và bấy nhiêu mùa xuân. Làm sao kể hết được, khi chính lòng mình, mỗi con người với vũ trụ riêng tư của mình. Tuy nhiên, mỗi người chúng ta trong những ngày ly hương, ai mà chẳng như nhà thơ Phụng Hồng. Ừ nhỉ, Tết về trên đất khách, quê hương giờ có đón mừng xuân. Và rồi mùa xuân theo gót mọi người, kể cả bước chân phong trần lãng tử. Dụ áo phong sương trên gác trọ, lặng nhìn thiên hạ đón xuân sang. Chạy lòng nhớ bạn xuân năm cũ, cùng ngắm xuân về trên khóm mai. Trong khi nhà thi họa Vũ Hối cảm xúc ta lại nghe. Xuân về rạo rực hành tinh, nghiêng nghiêng ôm nắng bình minh vào lòng. Còn nhà thơ Xuân Bích, không pháo sao thừa đêm cuối năm, nhìn nhau khơi chút nhớ u trầm. Những năm Việt Bắc ngồi hâm Tết, mừng tuổi nhau bằng những lặng câm. Riêng Phạm Thiên Thư đã du tình đời và tình yêu tôn giáo trong mùa xuân hoa bướm và nắng gió chan hòa. Đầu mùa xuân cùng em đi lễ, lễ chùa này vườn nắng tung bay. Và ngàn lau vàng màu khát nét, bãi sông mây một con bướm đẹp. Mời quý vị nghe tiếng hát Ngọc Hạ sau đây. Mùa xuân cùng em đi lễ, lễ chùa này vườn nắng tung bay, và ngàn lau vàng màu khép nếp, bãi sông bay một con bướm đẹp. Mùa hạ hoa cùng em đi lễ, trái mơ ngon đồi gió mơ nan, từ lò hương làn trầm nghi nguôn, khói hương thơm bờ tóc em vườn. Rồi mùa thu cùng em đi lễ, có con chim đậu dưới gác chuông, hòa lời ca vào làn sương sớm, gió heo mây rụng hết lá vàng. Vào mùa đông cùng em đi lễ, lễ chùa này một thoáng mưa bay, và ngoài sân vài cành khô gãy, gió lung lay một cánh lan gầy. Tiên đưa em trong áo quan
lặng thương nhớ. Tóc em xưa tơ óng như mây, vườn chùa đây vào nằm trong đất, nếp bên hoa đây những hoa vàng, vườn đào thơm chậm chơn cánh bướm. Để thêm đậm đà cho những ngày xuân, Kiều Lan xin cống hiến quý vị một món ăn tinh thần rất hấp dẫn. Món này quý vị có thể thực hiện bất cứ lúc nào trong năm, đặc biệt dùng hoài cho nhiều năm, không bao giờ quá hạn. Và đây là công thức nấu món đầu năm. Thứ nhất, quý vị lấy toàn thể 12 tháng trong năm, đem rửa sạch mùi cay đắng, ghen tị, thù oán, rồi để cho ráo nước. Xong, quý vị tuần tự cắt mỗi tháng ra 28, 30 hay 31 phần tùy theo. Tiếp đến, quý vị trộn đều với một chút tin yêu, một chút kiên nhẫn, một chút can đảm, một chút cố gắng, một chút hy vọng, một chút trung thành. Và nhớ ướp thêm gia vị, lạc quan, tự tin và hài hước. Rồi quý vị đem ngâm một lát trong dung dịch những điều tâm niệm của mình. Sau đó, vớt ra, xay nhỏ, đổ tất cả vào nồi thương yêu và nấu với lửa vui mừng. Cuối cùng thì quý vị đem ra ăn với nụ cười trong chén bao dung, cùng với lời cầu chúc của Kiều Loan. Vừa đủ hạnh phúc để tâm hồn luôn thanh cao, vừa đủ thử thách để được dũng mãnh, vừa đủ hy vọng để hạnh phúc mãi ngự trị nơi quý vị, vừa đủ thành công để quý vị luôn kiên cường, vừa đủ vật chất để quý vị được thành thơi, và cuối cùng vừa đủ tình yêu để quý vị có thể thực hiện tất cả những hy vọng và ước mơ của quý vị. Kiều Loan cầu chúc quý vị thành công. Ngày thắm tươi bên đời xuân mới, lòng đắm say bao buồn vui sống. Xuân về với ngàn hoa tươi sáng, ta muốn hai muôn ngàn đoá hồng. Ngày thắm tươi bên đời xuân mới, lòng đắm say bao buồn vui sống. Xuân về với ngàn hoa tươi sáng, ta muốn luôn luôn cười với hoa. Xuân thắm tươi em tung bay cao tít trời, vui sướng đi cao tiếng ca mừng vui reo.
đừng để lòng thổn thức tình mê đắm. Ta trẻ vui đời xuân thắm tươi, xuân thắm tươi em tung bay cao tiết trời. Vui sướng đi, cao tiếng ca mừng vui reo. Đừng để lòng thổn thức tình mê đắm. Ta trẻ vui đời xuân tươi. Vui sướng đi cho đời tươi sáng, vui sướng đi cho lòng thêm tươi. Ta hát ca đón mừng xuân mới, ta hát ca cho lòng thêm hăng hái. Hát vang lên đời ta thắm tươi, tiết xuân huy hoàng muôn sắc hoa. Tiết xuân êm đềm muôn tiếng ca, hát vang hòa lòng thêm hăng hái. Đời ta thắm tươi, tiết xuân huy hoàng muôn sắc hoa. Tiết xuân êm đềm muôn tiếng ca, xuân tưng bừng. Với ngàn hoa tươi sáng, ta muốn hai muôn ngàn đoá hồng. Ngày tháng tươi bên đời xuân mới, lòng đắm say bao nguồn vui sống. Xuân về với ngàn hoa tươi sáng, ta muốn luôn luôn cười với hoa. Xuân thắm tươi em tung bay cao tít trời. Vui sướng đi, cao tiếng ca mừng vui reo. Đừng để lòng thổn thức tình mê đắm. Ta trẻ vui đời xuân thắm tươi. Xuân thắm tươi, em tung bay cao tiết trời. Vui sướng đi, cao tiếng ca mừng vui reo. Đừng để lòng thổn thức tình mê đắm. Ta trẻ vui đời xuân tươi. Vui sướng đi cho đời tươi sáng, vui sướng đi cho lòng thêm tươi. Ta hát ca đón mừng xuân mới, ta hát ca cho lòng thêm hăng hái. Hát vang lên đời ta thắm tươi, tiết xuân huy hoàng muôn sắc hoa. Tiết xuân êm đềm muôn tiếng ca, vang hòa lòng thêm hăng hái. Hát vang lên đời ta thắm tươi, tiết xuân huy hoàng muôn sắc hoa. Tiết xuân êm đềm muôn tiếng ca, xuân tưng bừng. Em biết mùa xuân muốn trở lại, vòng xoay vũ trụ một cơn mê. Em ước tuổi mình như pháo đỏ, người quên không đốt lúc xuân về. Thơ Trần Mộng Tú. Vâng, thưa quý vị, mùa xuân đến, cỏ cây hoa lá trong vũ trụ được khởi đầu mới mẻ, cùng muôn hoa đua sắc thắm, tượng trưng cho tuổi trẻ, đẹp và đầy sức sống. Xuân đi, xuân về, đến cả mấy ngàn năm rồi, mà xuân vẫn trẻ mãi chẳng già. Kiều Lan cầu chúc quý thính giả giữ được mãi mùa xuân trong lòng và luôn vui khỏe, tươi trẻ như những đóa hoa xuân qua tiếng hát Diễm Liên vừa gửi đến quý vị.